Anh em thân mến, đại đa số các ông bố bà mẹ khi nhắc tới game thì sẽ nghĩ là giải trí vô bổ, tốn thời gian. Anh em bạn bè thì nghĩ game chỉ đơn giản là chơi để xả stress, hoặc mấy ông làm game chuyên nghiệp thì chơi game để kiếm tiền. Có như Sap Game tôi làm ra cái video này chỉ để anh em biết rằng game không nằm trong tất cả những cái ở trên kia. Ngoài những game giải trí cười lan lộn, chiến thuật, thế giới mở phiêu lưu thường thấy, thì còn có những tựa game làm ra như thể thách đố, phải nói là thành bại tại kỹ năng. Hơn nữa cũng có rất nhiều anh em có khẩu vị nặng, game không khó, không chơi. Ok, và để đáp ứng cho sở thích siêu mặn này thì hôm nay Sap Game giới thiệu đến với anh em top những tựa game siêu khó, vừa chơi vừa chửi, ăn hành cả vốc nhưng vẫn cho rằng cuộc đời này chẳng có gì làm khó được mình cả. Game cực khó, khó ở đâu thì vào video xem cảm nhận thôi. Hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay giờ như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Còn bây giờ thì bắt đầu video thôi nào. Mở bát trong một tựa game đến từ Việt Nam và tôi tin là rất nhiều anh em đã từng cày cuốc 4H điện thoại, thậm chí là mấy ông không giữ được bình tĩnh và lỡ tay đập vài cái rồi. Đó chính là cái tên quen thuộc Flappy Bird. Rất vinh dự khi một tựa game của Việt Nam được xếp vào cái top game vừa chơi vừa tăng huyết áp này. Nhưng nói đi thì cũng phải nói lại, Flappy Bird vì cái tính cực khó qua màn này mà lại gây nghiện cho bao game thủ, trong đó có cả Sap Game tôi. Ngay cả cái lúc ngồi trong phòng thi tốt nghiệp tôi cũng không nghiêm túc bằng lúc tập trung để cho cái con chim kia bay qua mấy cái ống đầu, nhưng kết quả thì sao? Nghĩ đến đã thấy a cay rồi. Tựa game thứ hai chỉ có thể nói rằng nếu không khó thì không phải Dark Souls, và đó chính là Dark Souls series. Cái tên rất đình đám nhưng không phải game thủ nào cũng đủ can đảm để tải về chơi. Và trong suốt từ khi ra mắt tới giờ đã có không ít game thủ nản chí xóa game trong cay cú, vì để hiểu được cốt truyện trong 3 phần của Dark Souls, anh em sẽ phải nắm được lối chơi và tình hình ở trong phần đầu. Hơn nữa, game thuộc thể loại hành động kinh dị nên anh em sẽ không khỏi hú hồn với những con boss khủng cực khó ăn. Kỹ năng mạnh, sức kiên trì đủ nhưng cũng cần gan phải to nữa thì mới mong phá đảo được series này. Và Sap Game tôi thì cũng sương sương chơi qua được 2 phần ở trong series này rồi, nhưng là vượt qua ở trong cay cú, trong tức tối với một lòng quyết tâm phá đến cùng. Anh em fan game Ninja đã phá đảo series Nioh chưa? Tựa game mang cái danh khó nhất thế giới với những pha combat đến nghẹt thở với bọn tôm tép ven đường cho tới những giây phút toát mồ hôi với những con boss khủng. Nioh được phát triển lần đầu tiên ở trên PlayStation 4 và dường như tựa game này ra đời là để thách thức những game thủ lão làng. Ngay sau khi chào sân, Nioh đã nhận được một loạt các phản ánh như là game khó thế này thì ai mà chơi được. Làm game cho chó chơi à? Thậm chí nhà sản xuất game cũng không hề giấu giếm mục đích ra mắt Nioh 2 để làm khó anh em game thủ lên một tầm cao mới. Đảm bảo vừa chơi vừa khóc thét nhưng lại không thể ngừng chơi. Và nếu anh em không ngại ăn hành ngập mồm, chết đi chết lại cả trăm lần với một con boss thì tải về và thử sức thôi. Và nếu như mấy ông mạnh miệng cho rằng Dark Souls chẳng có gì khó, hoặc có thực lực thật sự đã phá đảo Dark Souls series thì đã trải nghiệm qua tựa game cùng nhà Sekiro Shadow Die Twice chưa? Mục đích của nhà sản xuất tựa game này là làm chúng khó nhất có thể, với một loạt các lời cam kết khó hơn cả Dark Souls nhiều lần, và sự thật thì đúng là như thế. Ngoài lời chơi đập hành bôm bốp vào mặt của game thủ thì Sekiro Shadow Die Twice còn có một cốt truyện vô cùng lôi cuốn. Thì game có cốt truyện luôn là một cái gì đó đầy hấp dẫn, giống như mấy em ba vòng bốc lửa. Những cốt truyện của Sekiro Shadow Die Twice với cái kết như sát muối và vết thương hở trên người thì cũng đủ để anh em bất chấp tất cả để mà tải game và trải nghiệm rồi. Thêm một nhận định nữa về Sekiro Shadow Die Twice chính là vào game anh em sẽ phải chơi mà thôi. Đương nhiên là phải chơi rồi, nhưng là chơi liên tục không ngừng nghỉ thì mới có cơ hội thắng. Nhà sản xuất đã khẳng định rằng game khó thì chắc chắn là nó khó chứ không phải là chém gió nha. Tiếp tục với một tựa game đã khiến bao game thủ, streamer đình đám ở trên thế giới phải cao phím, đập chuột ở trong cay cú, và đó chính là Getting Over It. Như ở video trước Sap Game tôi có giới thiệu thì đây là một tựa game vô cùng hài hước, nhưng nếu để xả stress thì khuyên thật lòng anh em là nên chọn những con game còn lại. Đơn giản dễ hiểu thôi, hai tay hai chân leo núi còn khó, chứ nói gì ở đây chân không có mà lại có cái chum. Tay chỉ được cầm búa để móc tìm chỗ mà leo lên. Tưởng dễ mà không hề, cần một sai sót nhỏ thôi anh em sẽ trở về điểm xuất phát và bắt đầu lại từ đầu. Nói nghe thì cũng thường thôi, nhưng chơi đi rồi biết thế nào là mùi hành, mùi kẹo, mùi ức chế. Anh em nào huyết áp cao thì nên chọn game khác nha, chứ game này Sap Game tôi không đảm bảo được anh em sẽ ngon lành qua màn đâu. Tiếp tục là củ hành Bloodborne, đàn em của Dark Souls theo đúng nghĩa đen, cũng khó ăn không trượt phát nào. Và tất nhiên rồi, không có gì bất ngờ khi From Software là nhà phát triển chính cho game. Cho tới giờ tôi vẫn không thể hiểu được cái ông làm ra tựa game này đến từ vũ trụ nào mà đẻ ra Dark Souls rồi, còn thêm cả Bloodborne nữa. Game được coi là Dark Souls theo phong cách mới, thậm chí đến từng độ khó của game cũng không giảm bớt đi chút nào. Bloodborne đã nhận được giải thưởng Game of the Year vào năm 2015 và trở thành tựa game hành động hay nhất mọi thời đại.
Độ khó của game chắc chắn khiến nhiều anh em phải toát mồ hôi khi cần phải biết cách cân bằng thành stamina của mình để có thể duy trì được đòn đánh lâu nhất, tối đa sát thương trước khi chỉ có thể đi bộ để chạy trốn. Dù trong game không có một lời giới thiệu hay dẫn chuyện nào, nhưng anh em sẽ cảm thấy được bầu không khí kinh khủng của thời đại Victoria thế kỷ 18, 19 vô cùng u ám và đáng sợ. Cuộc sống của con người gần như rơi vào tuyệt vọng vì những con quái vật khủng khiếp ghê tởm, và vì cuộc sống u ám man dại đó cần phải dũng cảm tiến lên. Dù có nồng nặc hành đập vào mặt thì anh em cũng cần bỏ ra chút thịt sao cho chín thì mới ăn ngon được. Củ hành củ kẹo tiếp theo mang tên Cuphead. Nói trước là anh em nào đang tu nghiệp chơi game tại nhà hay trước mặt bố mẹ thì thực sự là không nên chơi game này nha. Với đồ họa 2D trông đơn giản thế thôi, nhưng vào game đảm bảo anh em sẽ phải khẩu nghiệp liên tục. Sắp game tôi cũng suýt phải bê dàn máy ra ngoài chơi theo đúng nghĩa đen vì Cuphead rồi đấy. Gameplay của Cuphead vô cùng đơn giản, anh em chỉ cần đi và né thôi là xong. Tuy nhiên việc có né ra hồn hay không thì phụ thuộc cả vào đôi tay và kỹ năng của anh em nữa. Thở hơi mạnh tí cũng vỡ cả màn ở cốc rồi thì không đặt bàn phím mới là lạ. Đến từ nhà phát triển Tan Chamber, GTFO là một tựa game kinh dị độc đáo nhưng cũng không kém miếng nào khi đã sợ thì thôi, còn không qua được màn nhưng lại không muốn xóa game. Ok, đủ combo để cho anh em chọn GTFO chưa nào? Game có chế độ chơi co-op với 4 người và nhiệm vụ của anh em là đi xuống lòng đất, thực hiện các yêu cầu được đưa ra, tìm cách tiêu diệt những con quái vật kinh tởm, giận tóc gáy, và đi vào rồi thì phải có đi ra chứ. Thuộc thể loại bắn súng góc nhìn thứ nhất, GTFO thoạt nhìn khá giống với tựa game bắn súng zombie nổi tiếng Left 4 Dead. Thế nhưng game lại mang đến nhiều hơn thế, có phong cách riêng độc đáo, kinh dị và ngột ngạt hơn nhiều. Nếu thất bại và bắt đầu lại một màn chơi, tất cả vị trí và tài nguyên, vật phẩm hay lũ quái vật đều sẽ được thay đổi. Về điều này sẽ khiến cho anh em không thể đoán trước được điều gì đang đợi ở phía trước. Khó nhưng cũng hấp dẫn đấy chứ nhở. Như đã nói, đa phần những tựa game làm lại hoặc ra sau cũng sẽ có thay đổi không chỉ một chút. Chẳng hạn như Demon's Souls đã trở lại cùng với bản làm lại vô cùng chất lượng, với đồ họa và lối chơi thì độ khó chỉ có tăng chứ không hề giảm. Hơn nữa, game cũng khá là yêu thương nhân đạo với anh em game thủ mới. Ít nhất thì trước khi chết, anh em vẫn còn giữ được quần áo, trang bị, vũ khí để làm lại cuộc đời, chứ không phải chết là đăng ký khởi nghiệp lại từ đầu. Lý do khiến cho Demon's Souls trở thành tựa game có sức thu hút hấp dẫn nhất không đến hoàn toàn từ cốt truyện, mà còn đến từ gameplay được nhào nặn dưới bàn tay của From Software, một trong những nhà phát triển game nổi tiếng với việc tạo ra nhiều tựa game có độ khó vô cùng thách thức. Tuy nhiên, sau khi đã đắm chìm vào game và trải qua những phút đầu, anh em chắc chắn sẽ khó rút ra được sau vài lần ăn hành và vượt qua được kẻ thù. Và vừa rồi là những tựa game nhét hành vào mồm game thủ, mặc dù mới chỉ là một góc nhỏ trong cái túi hành mà các nhà sản xuất bán ra cho anh em, nhưng như thế cũng đủ để cảm nhận được núi cao và có núi cao hơn. Trên đời này thật sự có thứ có thể làm khó được mình. Và nếu như anh em muốn sub game làm về bất cứ chủ đề nào thì đừng quên để lại comment bên dưới cho sub game được biết nha. Video hôm nay đến đây thôi, hẹn gặp lại anh em ở những video sau. Chúc anh em chơi game vui vẻ. Always have a vision, I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine.